We are on Skype. Very good. Thank you. We're not on Skype. Should we wait or should we get going? Okay, fine. Today this is the first day of the 2-day Pureland Dharma Assembly. Đây là ngày đầu tiên của 2 ngày tu niệm Phật. So, and that's why the lecture is kind of off. We usually normally lecture on Saturdays in the afternoon. We're lecturing and broadcasting at 7 p.m. in the evening, so it's kind of later than usual. Thường mình chiều thứ Bảy thì giảng kinh như dược sư này lúc 1 giờ chiều. Nhưng đều ngày nay tại vì có khóa tu, thành ra mình giảng kinh hơi trễ thì. We're still explaining the sutra because it's part of the Pureland Dharma. Mình cũng giảng cái kinh này là cái giảng về cái pháp tịnh độ, pháp vô tịnh độ, pháp rất quan trọng tịnh độ. It turns out this Dharma here is slowly, gradually disappearing because no one is really understanding it anymore. Lý do mình giảng kinh này là tại vì cái pháp dược sư này càng ngày nó càng mất đi, nó không được tinh thành nữa. Vậy ra pháp rất huyền diệu, nó có nhiều cái lợi rất là lớn lao. Before we delve into the Sutra lecture, any questions? Trước khi mình bật giảng kinh là có ai có thắc mắc gì không? Questions, comments? Hey Vicky, do you take a look at the healers? Huh? You did? Of course. And what do you think? Huh? Amazing? Okay. Anyone else? Okay. Well, I plan to write up something on healing because it seems like people have some interest in that. Okay. Maybe next month I will publish something in healing in October. Okay. Let's see. There's some people who came back here because I promised I'd be talking about Pureland Dharma. Okay, so that's what I would like to talk some more about the Pureland Dharma. Có nhiều người trở lại tối hôm nay tại vì nghe nói tôi hứa là tối nay sẽ giảng về cái pháp tịnh độ, rồi thành tối mình nói chuyện tịnh độ hơn tí. Okay, what is Pureland? Tịnh độ là gì? It's one of the 5 major schools in Mahayana. Đây là một trong 5 cái tông phái, đại tông phái của Đại thừa. Okay, it's one of the most popular Dharma door. Đây là một trong tông phái mà thịnh hành nhất trong Đại thừa bây giờ. Why is that? Because it really is, it really can help people or living beings of different conditions. Vì thịnh hành là tại vì nó có sức để giúp được chúng sanh, về đủ loại chúng sanh hết. Okay. From very blessed individual or sharp roots individual, có những người có căn cơ rất là cao, cho đến những người có căn cơ rất là thấp, to the beings who are not as blessed. Okay, this Pureland Dharma door can help them all. What's the rationale behind it? Pureland Dharma door, unlike the non-Buddhist religions, ngược lại với những cái tôn giáo khác thì cái tịnh độ, cái đặc điểm của cái Đại thừa. The Pureland is a very special Dharma door in Mahayana because it promotes the fact that something is really undesirable, một cái mà cái quan điểm quan trọng trên cái Phật giáo mình á, cho biết rằng á, it's the concept of reincarnation. Cái quan niệm là cái khái niệm là về luân hồi. Chuyện luân hồi là cái chuyện dễ sợ lắm. The reincarnation or evolving the wheel, as the Buddhists put it, is a very, very undesirable aspect of life.
Cái luân hồi là chuyện không có tốt. Because people evolve the will. Luân hồi, chuyện luân hồi lúc sometime you have a good birth, mình sanh lên cõi tốt, thì tạm thời mình sung sướng một thời gian, rồi xong rồi khi mà cái phước mình hết rồi mình đọa. So you have a good birth, you born in the heavens, okay, then you have a good life temporarily for a while, and then when your blessings run out, that's when you fall. Khi phước hết thì rớt đọa xuống thì you fall into the lower realms. In particular, in Buddhism, there are three evil paths. Bên Đại thừa mình nói là có 3 cái ác đạo rất là dễ sợ. The path of animals, hungry ghosts, and the hells. Okay, là 3 cái ác đạo là gì? Là cái súc sanh, ngạ quỷ với là địa ngục. Okay, mấy chỗ đó mà đọa vào một cái là khó thoát dễ sợ. It's very easy to fall into those evil paths. It's very difficult to get out of them. Cái 3 ác đạo đó, tam ác đồ đó là dễ đọa vào, nó đi ra rất là khó. And that's why in cultivation, the first thing we try to do is to avoid falling. Là khi mình tu là mình né là phải rớt vào cái tam ác đạo đó. Okay. So preferably, and you know at death time we go for to get another body. Khi mình chết thì mình đi lấy một cái thân khác thì that's when you are very vulnerable. Lúc đó là lúc mà mình rất nguy hiểm. So if should you fall into the let's say the hungry ghost realm, chẳng hạn như nếu như mình chết, mình rơi vào đọa vào cái ngạ quỷ thì khổ dễ sợ. Yeah. When you go the hungry ghost realm, okay, you go hungry for a long time. Đói dễ sợ. Okay. Nếu như quý vị biết cái đói gì rồi thì quý vị biết là cái đói nó dễ sợ. Nó kinh khủng, nó còn đáng sợ hơn cái chết nữa. Tại sao vậy? Cái chết á, mình chết là chết nó hết rồi. Hết cái đau đớn rồi. Còn cái đói là cái mình muốn chết không được. Nó đau đớn cái độ mình muốn chết, mình chết không được. Nó dễ sợ như vậy đó. So in a hungry ghost realm is very terrifying because the suffering is very intense. It's even worse than hunger, is even worse than death. Okay, death has a finality aspect to it. If you die, the suffering stops. But when you go hungry in a hungry ghost realm, okay, it's so much pain, there's so much suffering, okay, and so much pain, so much suffering that you wish to die, you could die, but you can't. That's why it's very, very scary thing. And the hungry ghosts go hungry for a long time. Khi mà ngạ quỷ đói lâu dễ sợ. Okay, and so it's a very, very scary state of a very scary state. How do you fall in the hungry ghost? Làm sao đọa vào cái ngạ quỷ? What's the cause for falling in hungry ghost? And you may not have a problem. You may think you don't have a problem. You know, you haven't have to worry about falling in the hungry ghost. Cái gì là thông minh, cái gì là đầy đủ phước báo, thành là cái gì không cách nào mà đọa vào cái ngạ quỷ được. Cái gì muốn đọa vào ngạ quỷ làm cái gì? What is the causes? In Buddhism, the concept of cause and effect. Lý do mình rơi vào ngạ quỷ là mình trồng cái nhân để rơi vào ngạ quỷ, đúng không? Phật giáo dạng gì rất dạng gì luật nhân quả. Mình làm con quỷ đói là tại mình trồng cái nhân làm quỷ đói từ trong quá khứ. Khi mà cái nhân nó chín thì mình thành con quỷ đói. So in Buddhism, there's something called cause and effect. You become a hungry ghost because you planted the cause to become a hungry ghost in the past. When those seeds mature, that's when you become hungry ghost. All right? So what kind of seeds do you plant? Thành ra cái mình trồng nhỏ nhân gì? This is Master Sutra is beautiful. Cái này là ông Tiêu Hóa giảng rất rõ ràng. This is one of
Have you read the 10 Dharma realms and not beyond single thought? Quý vị đọc cái 10 pháp giới nó không quá một cái niệm không? Đâu có tiếng Việt đâu không? Okay. Có tiếng Việt không? Ủa tiếng Hóa giảng là ai giảng? Ủa dịch hồi nào vậy? Đâu có. Đọc tiếng Anh nhưng mà tiếng Việt, tôi kiếm tiếng Việt hoặc kiếm ra. I asked if there is a Vietnamese version for that. The 10 Dharma realms are not beyond single thought. Master Sutra explained how you fall in the various state of worlds and various realms, how you become human, how you become a hungry ghost. Okay. Ông không giảng, ông Tiêu Hóa không giảng rõ lắm, là muốn cái nhân mình làm ngạ quỷ. So the seeds for you to become a hungry ghost, guess what? You shouldn't have this problem. Is greed. Lòng tham. Okay. Lòng tham. Nếu mình tham á, thì mình đang trồng cái nhân. Nếu mình cái tâm mình nghĩ lên cái tham là mình đang trồng cái nhân, mình đang tạo một cái nhân để sau mình làm ngạ quỷ. In other words, if greed arises in your mind, okay, then you're creating the seeds to become hungry ghosts in the future. None of you has that problem, right? Không ai có vấn đề này phải không? Đủ ai như tôi ham ăn đâu đúng không? None of you has this problem like I do, right? Greedy for cheesecake. Oh, you too? Oh, there you go. Oh, yeah. I'm first in line. Tôi nói là tôi thích ăn đồ ăn với đồ ăn dạng như cheesecake là thích ăn cái thích ăn thôi là cái nhân này. So that greed for flavor is a seed to become a hungry ghost in the future. Yes. The direct causal relationship is greed. But once you fall in the area, then you go to the neighboring area. So you won't go directly from the hungry ghost back to the human realm. You go hungry ghost and you go up to the animal realm, and then you climb up to the human realm in a very low station, and then you fall them back down again. Okay. Ông nói là cái ngạ quỷ là sao? Ông nghe nói là cái tham là cái lòng tham là nó trồng cái nhân cho làm súc sanh nữa. Nó có chứ. Cái nguyên nhân chính mà làm ngạ quỷ là tại vì lòng tham. Thì khi mình rớt vào ngạ quỷ rồi mình sẽ lọt vào làm súc sanh, sẽ đọa vào địa ngục. Thì thường mình làm ngạ quỷ, xong mình trả cái nghiệp đó xong rồi mình lên làm con súc sanh. Làm súc sanh rồi mình lên làm cõi người, làm cõi người thì làm rất nghèo khó dễ sợ lắm. Xong rồi rớt xuống lại. Mình cứ bò lên rớt xuống. So you keep on recycling through the evil path for a long time. Okay, that's the nature of the suffering. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Ăn nghĩa là sao? Ăn cái gì? Tham ăn hả? Nó thẳng như loa, nó rõ ràng. Ăn ngày ăn thì ai không ăn? Hả? Bác ăn tôi cũng ăn nhé. Okay. She says, what about daily eating? Is that a problem? I said, what? Can you be specific? You know, what do you mean eating? Like you eat 3 meals a day, or 5 meals a day, 20 meals a day, or what? She says, more than 3 meals a day. That's greed for food. Okay. Ăn nhiều hơn thường mình cần cơ thể mình thân gọi là lòng tham. Là mình trồng cái nhân làm ngạ quỷ. Không muốn nghe không? Không muốn nghe cái đó phải không? Okay. Yeah, I'm sure she doesn't want to hear that. Okay. Anyone else? Yeah. I'm go to that. That's a good point. Hỏi là có người ta giúp người ta rớt vào ngạ quỷ giúp một cách nào? Okay. The black is one way. Cái bài gì một cái the black is one way to help. Okay. Now, so the 3 evil paths I only brought out one of the 3. Rồi trong cái ác đồ 3 ác thú rồi tôi mới đem nêu ra một thôi.
Okay, tại sao tôi đi ra một? Vì tôi có một cái ví dụ. Because I have a case study. Và tôi có một cái ví dụ nó mới xảy ra. Okay. Is it okay to bring up your grandma's case, Danny, or is it private? Huh? Because it creates merit and virtue for her. Can we use her as a case study? Okay. Hỏi tôi là tại cái bà, is that the grandma on your father's side or mother's side? Mother's side. Bà ngoại. Okay. So what happened? Tell me. Was it 2 years ago that you approached me? 2 years ago, right? And then it's like she appears in your dreams and Amy's dream, that kind of thing? What's the nature of her suffering? She appears in Amy's dreams, right? 2 năm trước, 2 years ago, when Amy and Danny started coming to my lectures, my Chan class and lectures, they approached me and they asked me, oh, my grandma was very close to Amy, appears often in her dream, right? Is that right, Janice? Okay. Thì cách đây 2 năm, hai chị em nó tới tu với tôi á, thì bắt đầu tới nó hỏi tôi, nói là bà ngoại á, rất thương cái cô chị đó, thành cứ hiện trong mộng hoài à. Okay, khổ sở lắm, mộng hiện trong mộng rất khổ sở. So she was suffering in her dreams, right? In Amy's dream, right? Not happy. I think she talks about seeing her with ghosts. Yeah, thành cái cô chị cô nói là cô thấy bà ngoại là làm ma, làm quỷ. Okay. So she talked to me, and so so we got a rebirth plaque for her. Cái mới thỉnh cái bài vị cho bà. Okay. And you know, so we set up a rebirth plaque for the deceased, right? That's 2 years ago. The first day that the plaque was set up, cái ngày đầu tiên hết á, mà cái bài lập bài vị thì đem cúng cho đoàn cho họ. Okay, so the first day our practice, the first days we offer food to them. Okay, on the rebirth plaque, and you know what? She was so happy. She was so hungry. Okay, thành khi cái ngày đầu tiên đó tôi vẫn nhớ. I still remember that day because she was so happy. It's like when you have been hungry for a long time and you have food for the first time. Okay, it's that kind of happiness. Khi ai như quý vị nhìn đói lâu năm rồi, ok, đột nhiên được đồ ăn một cái mừng không thể tưởng, đúng không? Đó, ngày đầu tiên nhớ rõ. So cái tôi mới trình lại nói lại cho chị em nó là cái bà này, bà đọa vào ngạ quỷ rồi, trong ngoại đọa ngạ quỷ rồi. So I told them that grandmother fell into the hungry ghost realm. Okay, this is quite common. Cái chuyện xảy ra thường xuyên lắm nha, là một khi mà người ta đọa vào cái ngạ quỷ, ta tới ta báo mộng cho mình, ta tới ta quấy rầy mình, không cho mình ngủ. Khi mình mộng mình thấy người quá cố, người xưa này nọ, người thân người xưa. Okay. So what happened is that it's very common for a lot of people when they fall into the hungry ghost realm, they go to the relatives, okay, and appear in the dreams, okay, and asking for help or looking unhappy and that kind of thing. So it's fairly common to a lot of people. Anyone have that experience? Có ai có cái kinh nghiệm nào không? Thấy người thân thuộc mà bị trong mơ mộng mà thấy khổ sở. Anyone see your relatives suffering in your dreams and so on? You seen that? And she had a lot of medical problems from the end. The first time I saw her, she still had all the problems she had. She had seizure, stroke. And then I saw a couple days later, she was like, I remember everything came back. She was like the mom I used to know. Before all the medical problems happened. After you got her a plaque? After we got the plaque, the ceremony for the rebirth. It was actually the other ceremony for taking on the precepts for her. Yeah. 2 weeks later, I saw my mom, just like she was before she passed away. And then a couple days later,
Okay, that's very good. That's very good. So it does make a difference. Providing the help for her. You guys don't realize how helpful it can be. That simple act of getting a plaque for her. Ông kể nói là ông có người mẹ mà trước mà mẹ bị bệnh nhiều lắm, rồi trước khi mà Phạm Ngọc Thành có cái tháng 7 có cái u minh giới đó, ông tới ông người Công giáo, ông mua cái thọ cái thẻ u minh giới cho bà mẹ. Thì 2 tuần sau ông thấy ông mơ thấy bà mẹ khỏe lại và như bình thường lại, bà mẹ chết lâu này. Okay. So it's very common that when this is one thing you have to pay attention is when at death time, when they're suffering, they can fall. Nhất là khi mình nhớ những người thân thuộc mình khi mà người ta đang sắp chết, bệnh sắp chết á, người ta đang đau khổ bên họ đó, mấy người đó là sẽ đỏ đó. Why is that? Because when you're sick and your body is not well, you are greedy for food, you're angry you get angry easily, okay? You're in a state of mind where you lack clarity. Khi mà mình bị bệnh hoạn á, mình đau đớn á, okay? Thì trước khi mình chết á, mà cái tâm mình như vậy á, cái tâm mình tham sân si nó đầy hết, thì mình sẽ đọa. This is a terrifying thing, folks. People don't realize it. Case in point, I have an uncle, the wife of the uncle who is the older cousin of my father, my late father. Okay, the uncle passed away, but his wife is still alive, and she's in her almost 90 now. Tôi có bà bác ở bên Canada. She's in Canada right now. She's in her 90 tuổi. Okay, and she is so sick right now. Bà đang bệnh nặng dễ sợ lắm. Okay. Bà hành con. Nghĩa là bên kia phải con cái phải tới ngày đêm phải canh bà. And she's causing a lot of problems for her children because they need to keep an eye on her day and night. And for example, she had recently had a coughing problem. Dạng như gần đây bà ho một cái, xong bà đưa vào nhà thương. So she went to see a doctor in a hospital, and they gave her cough drops, cough syrup, and then antibiotics. Thì họ cho làm gì bác sĩ gì? Họ cho uống thuốc ho, rồi họ cho uống trụ sinh. Okay? And she kept on coughing. So she had to go see a lung specialist. Sau mà thấy cứ ho hoài, cái phải tới gặp cái người chuyên về cái phổi. Thì then he did a lot of tests and he found out that she had asthma. So he gave her some kind of thing to reduce the swelling in her throat, and the coughing stops. Okay. So for the simple asthma coughing problem, they were the whole family, all the children was in disarray for the entire month. Cái chuyện họ bị suyễn, bị ho thôi đó, mà con cái là bị khổ với bà cả tháng trời luôn, không ai biết gì xảy ra hết. Okay. And so when they're near the end of their life and they're not in good health, okay, they tend to fall because when the body is not well, okay, you will fall. Thành ra lúc mà gần chết á, mà bị bệnh á, là dễ đọa dễ sợ lắm. Để ý chuyện đó. Okay. Yeah. Sure. Phương Phi. Cái gì là Phương Phi? Tốt tướng lắm.
Thiệt hả? Rồi lại sống lại. Yeah. Đã quá ha. Hay quá. This is fascinating. Yeah, is the mic picking it up or it has to be in original Vietnamese because I don't remember what she says. All of it. Did you hear what she said? She said that her mother is in her 90s. So she came in for the Ulaanbaatar celebration, and she died for 7 days. Bà chết 7 ngày, đúng không? So she asked her, and she revived. So she came back to life after 7 days. She's dead. Bác sĩ nói chết, mình nói chết. So the doctor said she died. She passed away. She's dead for 7 days, and she came back. Can you believe that? Yeah. Who has a van outside? She needs to get out. Ở đây không có ai sẽ lái xe van á. Trên kia. Yeah. Sorry, không có ai lái xe. Okay. So she passed away. She's dead. She was declared dead for 7 days. She came back to life. So her daughter asked her, "What happened?" It's a typical daughter. What are you still here? Shouldn't you be gone? Okay, so she said, "What happened when you were young?" And she said, "I was chased by a man chased me." Con người rượt vả. And then she went in front of some kind of judge. Cái tới trước mặt Diêm Vương không? Diêm Vương đòi xử bà. So the judge, so the judge then wanted to pass to judge her case. Okay, and then a man came along. He's very nice looking, very, very, very adorned and handsome. And the man said to King Yama, he said, "Hey, what are you doing passing judgment on this woman here? Her time has not arrived yet. Send her back." And she came back to life. Dễ sợ không? Có ông cứu không? Ông cứu là chưa tới số mà đâu chết được. Lấy 100 đồng, lấy 100 giấy 100 đồng đưa cho bà. Tôi bà nhìn tấm 100 đồng cái từ bà thức. Bà gì? Bà thức về hả? Nhìn một tấm 100 đồng đó từ bà thức thì tưởng là bà mê bà tỉnh mình cũng chẳng biết mà biết không. Bây giờ lấy 100 đồng em mà mất 100 đồng đưa cho bà còn hay dồn đưa cho bà thấy cái hai lên đấy à. So she said, "This is amazing. This is how the children treat their mother. You wouldn't believe it." Dịch được không? Kể chuyện này hơi mắc cỡ tí. Để kể cho tụi nó cười. So you know what happened? This is how they treat the mother. You see, so she passed away. She was dead for 7 days, right? So every day they have relatives and children and cousins coming in front of her. 10 of them, every day looking at her. And one day a cousin looked at her and said, "Hey, her eye is moving. It's like sort of like it's open. It's not closed." So they weren't sure which she's supposed to be dead. So you know what they did? One of them picked out $100 bill
and kind of flash it in front of her eyes, in front of her face. And you know what happened? She grabbed, the grandmother reached up with one hand, grabbed it, and then and came back to life. I can't believe it. Cô thiệt là muốn biết, muốn kể không? Kể gì đó. So her brother, the smart aleck, says, "We're not sure whether she's alive or she's awake or she's conscious." So they put $100 bill and $1 bill in front of her face, and she reached up and grabbed the $100 bill and didn't take the $1 bill. That's when they knew she was alive. In front of doctors and nurses and so on. Oh, wow. Anyway. I don't know. I don't know why the 7 days. Ta sao để chết 7 người mà không chôn, không để gì ở ngoài đâu. So they declare she was dead, medically dead, but the children are not willing to let go, so they kept on struggling and asking a doctor to do something about it. Okay, that's why it dragged out. Yeah, they were ready for it. Anyway, so what happened is anyway, so we got a plaque 2 years ago. Okay, and thành ra 2 năm trước có đây cái bài vị cho bà mà gọi bà ăn. Tức là thứ tư là cái bài vị là bản sanh mà. Okay. So you cultivate for 2 years with us, right? Okay. Now, yeah, 2 years. Isn't that right? Nó tu được 2 năm rồi. Okay. And you know, in the last 2 years, you progress a lot. You unfold your wisdom. You know a lot more than before. Còn 2 năm nó tu, nó tiến bộ dễ sợ lắm. Cái ông này ông tiến bộ lắm, tại vì bây giờ ông nhạy có những cái biết hay lắm. And he has a certain knowledge. Danny is very sensitive. He knows a lot of things. Information comes to him very, very, very naturally. Okay. Cái cậu này cậu biết nhiều cái lạ lắm. Ông nhạy dễ sợ lắm. Biết mấy chuyện lạ rất là lạ. Okay. And the thing about wisdom and nature, wisdom and cultivation, you know what to do. You cannot justify it. Yeah, you just know, right? That kind of knowledge. Cái về trong cái đại thừa mình, trong khi mình tu cũng vậy đó, mình biết chứ mình chẳng nghĩ không được. Mình chỉ biết là như vậy thôi. Hiểu không? Cái biết là cái đó, và cái biết đó, chứ không phải là cái hiểu. You know, there's a difference between knowing and understanding. Biết á, là mình chỉ biết thôi, còn hiểu là mình phải giải thích được người ta. Hiểu 2 cái nó khác nhau chỗ đó. Tại ông đừng có nhiều cái biết hay đâu. Okay. So I know what happens is when you cultivate your mind, become more calm, more pure. Okay, that's when this knowing manifests. Là khi mình tu, tâm mình càng ngày càng thanh tịnh thêm, thì cái biết càng ngày càng rõ. Okay, that's the nature of wisdom. Cái trí huệ nó như vậy đó, mình sạch đó, trong sạch đó, thanh tịnh đó, thì trí huệ nó phát ra. Okay, and you know what impressed me about your grandmother's case and Amy and you is that you both very sincere. You try to help her. Tại cái mà tôi mà rất nể thôi cái cặp trẻ nào, tại vì cặp này nó thương bà ngoại lắm, nó muốn nó thành tâm, nó muốn giúp bà,
muốn giúp, nó nghe là bà đọa vào ngạ quỷ rồi nó buồn dễ sợ, và nó cứ kiếm đủ cách nó giúp bà. Okay, and so that's why. Okay, what made you get a black that rebirth black this week? Yeah, why? Uh-huh. Yeah. Thì tôi hỏi ông là tại sao ngày tuần này trong cái pháp hội này là thỉnh cái bài vị lớn và vàng đó làm cái gì? Thì ông nói là tại vì tôi có giảng, tôi họ chỉ biết là trường hợp đọa như vậy mình có thể gọi là tạo cái phước đức để giúp đỡ người ta. And that's the long answer to your question, Janice. Đây là trả lời vòng co tam quốc chứ không gì thế. Okay, this is a case study of someone who fell into the evil path. Đây là cái chuyện trường hợp một người đã đọa vào cái ngạ quỷ rồi, đọa vào ác đạo rồi, lâu rồi. Okay, too late now. Okay, so Mahayana, the Pureland Dharma, bên cái pháp tịnh độ có cách để giúp đỡ những người đã chết mà bị đọa rồi. Okay, and this is the example of that. Đây là cái ví dụ cho rõ thấy là người đã đọa vào ngạ quỷ rồi, vẫn pháp tịnh độ vẫn giúp được như vậy. Chỉ phải giúp những lúc mình mới chết thôi. It's not only for the people who recently died. This is a very interesting case study because this is something of someone who died a long time ago and then fell into the evil path. Thường cái pháp 49 ngày là giúp người ta mới chết, có bản sanh tốt nên tức. Còn đây trường hợp người ta đã đọa vào ngạ quỷ rồi, lâu rồi. Okay, mà pháp tịnh độ giúp được. So what happened is that, let me tell you, I didn't tell you this for a long time because I've been observing this situation for a long time. Tôi quan sát chuyện này lâu lắm. Thì tôi mới để ý là, I noticed that she got better and better. She got her conditions improved. And she kept on, she had food, she had happy, she was content. Thành từ một cái trường hợp mà bà là trước bà đói, bà khát, bà khổ dễ sợ, mà được họ giúp người con cháu này giúp thì bỗng nhiên bà được vào được có đầy đủ sung túc, bà thỏa mãn. Từ cái ngạ quỷ đói khát mà tới cái trạng thái là thỏa mãn sung túc là đại phước, đúng không? Mừng dễ sợ. Rồi bây giờ bỗng nhiên ông này mở lớn ngày hôm nay á, cái pháp hội tịnh độ này ông thỉnh bài vị lớn này. Okay, so this Dharma assembly they decided to get another plaque for her to help her blessings, plant her blessings. Okay, and you know what happened? I checked this morning. Tôi mới tò mò. Tôi không có chuyện gì làm nữa, thì không có chuyện gì làm, sáng giờ không có chuyện gì làm. Mình sẽ soạn xong hết rồi. So this morning I got all ready, all set. I said, what else do I do this morning? I said, there's Dennis Black here. That's what's going on. Dennis Black. Nhớ là sáng này có cái bài vị này, mình nhìn có bài vị đó sao? You know what happened? So I checked into her. Tôi mới tò mò, tôi nhìn, tôi mới toán bà. You know what I found? I found out that she was so happy. Thì mình cũng biết là gì, khám phá ra bà sung sướng dễ sợ, bà cũng sung sướng dễ sợ. So it tells you that she knew that she was about to get the blessings from this act of giving before we even do it. Isn't that fascinating? She was so happy this morning. Thành ra cái sáng này khi mà tôi rảnh không có chuyện gì làm, tôi nhìn bà thì bà mới thấy là bà sung sướng như sao. Bà nói bà trước khi mà mình hoàn cái pháp này mình hồi hướng công đức cho bà là bà biết bà sẽ được cái hưởng cái lợi này, là bà sướng như sao, bà mừng dễ sợ. She was so happy. Okay, before we did anything, so they knew. Cái là chỗ là mình chưa làm gì người ta đã biết rồi, ta biết là cái mình sẽ làm lợi cho người ta. Okay, and you know also another fascinating thing. Okay, cái chuyện muốn nghe cái phần còn lại cái gì không? Okay,
She went to Pureland this morning. Đi vãng sanh hồi sáng. So do not think that we do nothing for them. We all, our Dharma assembly makes a difference. Đừng nói là mình vô quản này. Cái pháp hội mình là giúp đỡ nhiều chúng sanh lắm. That's why I found out about that, so I thought you, Amy, probably want to hear about this. Either tonight or tomorrow night. Since you showed up tonight, so I might as well tell you. We won't tell Amy for maybe until next year. Okay, so it's congratulations. It's your sincerity that really helped her. Và ra tôi mừng cho cái cặp anh em này là tại vì chị em này tụi nó thành tâm, nó thương bà ngoại nó, thành ra nó cố gắng nó giúp. Okay. So what's the nature of this Dharma door here? What's the nature of rebirth? Và nói cách khác á, là cái vãng sanh là sao? Có nghĩa là gì? Vãng sanh là gì? This tells you that rebirth requires a lot of blessings. Cho quý vị thấy rằng cái vãng sanh là mình cần nhiều phước dễ sợ. Thành khi mà họ đủ phước rồi họ đi. Yeah. So when the blessings are enough, they get reborn to Western Bliss Pureland. They don't need to die. That's the nature of the blessings. Thấy cái pháp tịnh độ nó hay dễ sợ. Không đợi chết nữa. Bà đâu sung sướng lắm, vì bà sung sướng không có khổ nữa, đâu cần chết đâu. Còn bây giờ đủ phước nữa đi ngay lập tức. Đại phước. Okay? Yes, question. She was in the Hungry Ghost realm. She was still there. Vẫn còn trong quỷ. Nhưng đều, she was the well-to-do ghost, the well-off ghost. From the hungry ghost has a wide range. Cái ngạ quỷ nó có đủ loại hết đó. Just like the Americans, they have poor American as well, all the way to Bill Gates. Okay. Là giống như người Mỹ vậy, có người nghèo thì nghèo như tôi vậy, hoặc có người giàu như ông Bill Gates, ông trọc phú vậy. And so that's why the hungry ghosts they have a full range. But she belonged to the very well-to-do group. Okay, thanks to the help they gave her. Isn't that fascinating? See, it's none of my business, you know. I'll do it because I have nothing else. I'm just curious. Mm-hmm. Questions? Yes. How can you help yourself when you leave? Okay, ông hỏi là chẳng hạn như người trong gia đình, chẳng ông gia đình là công giáo, vậy đừng có tin cái chuyện đại thừa mình, okay, vãng sanh mình, làm sao mà ông giúp được? Ông chết rồi ai mua cái bài vị cho ông đó? Okay, what you do is this is why we're different than before. Là bởi vì cái này là mình khác lúc trước, cái truyền thống là làm trước giờ. Because traditionally you cannot get a plaque until you die. So John, tough luck. You can't do anything about it. Okay. Thành ra cái truyền thống mà bên tịnh độ là mình không thể mua thỉnh cái bài vị. Cái bài vị chỉ được thỉnh sau khi mình chết, đúng không? Quý vị tới chùa Việt Nam, chùa Tàu hỏi thỉnh bài vị được không? Đâu có thỉnh trước được không? Mà thỉnh trước người ta nói là trù ẻm người ta điện, người ta chết trước nữa, chết sớm nữa. Even when Danny talked about, I told Danny about getting a plaque before you die. He said, well, you don't do that, you know, they might think that you're trying to get them to die quicker. That's what the Chinese tend to think. The Asians think like that, right? Okay, now, I allow people to get rebirth plaque before they die. Okay, this is the first.
Vì hả? Dạ. Bây giờ làm được. Bây giờ không được. Bây giờ không chọn. She said that at the city 10,000 Buddhas, she got 3 or 4 plaques, medicine plaque, and then we would convert it into a rebirth plaque. She has 3 or 4 of them. I have one myself. So I know. But then I tried to buy one recently. I can't anymore. They chop it off. This is why I allow for the rebirth plaque, for that reason. Because you cannot do it anymore. Bây giờ không được nữa sư cô. Bây giờ bởi vì Bình Hóa mới mở cái bài vị ra, mình phải cho phép họ làm việc. Tại sao? Tại vì á, mình đợi lúc mình chết mình mua bài vị để mà mình dùng phước vãng sanh, chừng nào mình mới có phước vãng sanh bây giờ? Thế nó vô lý, các cái suy nghĩ nó vô lý như sao? Cái bên kia là dược sư là khác, như gì? Cái bên dược sư là cái đỏ nó khác nữa. Yeah. You see, this is what we differ from DRBA. Cái mình khác cái vạn thành vậy đó. Tại vì bên vạn thành á, lúc trước họ còn có cái vạn sanh, cái dược sư xong chuyển thành vạn sanh khi mình chết. Bây giờ họ chặt cái đó họ bỏ rồi, bây giờ phải mua hai cái khác nhau. Giờ không còn nữa. Okay, that's why I bought one for my sư phụ, by the way. When my Vietnamese master was sick, I bought one for him right away. I bought him for a medicine master plaque, converted to the rebirth. That's why I know. Tại lúc mà thầy Mạng Giác đi Bình sư cô, Bình Hoa đi mua một cái bài tịnh bài vị Phạm Thành đó, thầy biết. Cái đây lúc mà ông còn sống á, tịnh cái bài vị rồi. And recently they canceled that. They say you can't do it anymore. And to me, this is why I allow. This is why our rebirth plaque, we allow people to purchase it in advance. Because you need to accrue your rebirth blessings before you die, before you need to use it. You cannot start accruing after you die. It's too late. Is that right? This is the thinking. This is why. This is what baffles me about the rebirth dharma that they've been doing all these years. Cái mà tôi vẫn thắc mắc như là cái bài gì vãng sanh mà trước giờ bên Á Đông mình làm là mình phải chết mình mới được, mình mới thỉnh được cái bài vị đó. Ok, mà cái bài vị đó cái bài vị đó để mình giúp mình tạo cái phước để vãng sanh. Mình phải đợi mình chết mình mới mua bài vị được, chừng nào mình mới tạo được cái phước để mà vãng sanh. Dược sư là khác. Okay? It's two different things. Okay? So the answer to your question is that we allow you to buy the rebirth plaque for now. The reason for that is another reason for that is very important. Một phần khác là rất quan trọng, quý vị phải hiểu nữa, lý do mình không muốn khi mình chết mình mới mua bài vị như vậy này. Because after you die, and someone, let's say your good friend Randy says, oh, maybe John has been good to me, so I'm going to buy him a rebirth plaque. Okay? You get only 1/7 of that blessings. Randy gets 6/7. He gets all of it, most of it. You get one tiny portion of it. So your accrual is a lot slower as well. So this happened with her grandmother as well. They get a lot of the rebirth blessing themselves. She gets 1/7. That's why it took so long. See that? Cái phần lý do khác mà quan trọng với cái vãng sanh nữa là lý do mình cho người ta tịnh vãng sanh, cái bài vị vãng sanh trước khi mình chết rồi. Tại vì khi mình chết rồi, người ta mua cho mình bài vị vãng sanh gì là người chết á, chỉ được 1/7 thôi, người sống được 6/7. Bởi vì cái bà mà ngoại nó lâu như vậy đó, bò từ. Okay? So that's the nature of the rebirth dharma. Questions? Yeah. Yeah, John. Why was the DRBA's reason for not allowing conversion anymore?
I don't understand. I haven't talked to them. You have to ask them. I can't answer for them. But even the conversion thing is not a direct thing, because you see, the medicine master block is for your health right now, primarily. Okay, whereas rebirth is primarily for the Western Pureland. It's different. When you buy one and expect the conversion, you're getting most of the long life block for now, not the rebirth blessings. So it's a big difference. Okay, even if they still allow the conversion, to me it still is not the optimal thing. If you really believe that rebirth is the most desirable thing, wouldn't you like to start accruing and saving for that? Cái bên Vạn Mục Thành họ có cái dược sư với vãng sanh, thì lúc trước mà họ có cho phép mua cái dược sư xong rồi chuyển thành vãng sanh sau khi mình chết á, thì cái đó, cái phước á mình có bây giờ vẫn là phước dược sư nhiều hơn là vãng sanh, thấy không? Cái khổ là vậy đó. Thì mặc dù nếu như mà không bỏ, họ cho phép mình vẫn chuyển được như vậy, thì mình mua cái thẻ bây giờ bài vì như vậy mình vẫn còn phước duyên thọ chứ không phải phước vãng sanh. Cái khổ là vậy đó. Mà nếu như mình tin rằng á, cái vãng sanh là chuyện quan trọng nhất trong cuộc đời này á, ok, thì mình muốn tích trữ cái phước vãng sanh ngay bây giờ, mình đợi chết mới tích trữ thì chừng nào mình vãng sanh được, ok? Thành cái phải hiểu cái khác biệt cho đó. Yes, any other question? Sorry. Not necessarily. Maybe you have no affinities with them. You don't know. Dạ, hỏi là như người ta chết mà mình không mơ như người ta, có nghĩa là người ta rớt vào cõi người, nó không có đâu. Nhiều khi nó rớt như đều rớt hay không rớt, nó mình không biết được, như đều nhiều khi mình với người ta không có cái duyên với nhau, thì người ta không hiện trong mộng như thế. Okay. Any other questions? Yeah. Thì luân hồi thôi, không biết pháp thì luân hồi thôi, đâu có gì lạ đâu. Chẳng gì, ráng chịu thôi. Thì bởi vì cái như sư cô nghĩ qua, nếu như mình biết á, một giờ mình có liên quan người ta, mình cho người ta một cái chủng tử để người ta vãng sanh thôi, nó quý chừng nào. Thì cái pháp mình giúp đỡ chúng sanh nó dễ dàng như vậy. So she asked, so what if the people who die and don't know about this Pureland Dharma? What happens to them? I say you revolve the wheel. This is why, folks, when we cultivate and we transfer the merit and virtue, that's it, Pureland, later on we transfer the merit and virtues to all living beings. We're spreading the seeds out there. Look at how much good you can do for that simple act of transference of merit and virtues. How kind and compassionate you are. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yeah. Hỏi nếu mà muốn vãng sanh thì mình lấy cái dược sư hay lấy cái vãng sanh. Okay. It depends on which fire you're trying to put out. Okay. Suppose people are sick. Okay. Then you should get a medicine master dharma, because they need help right now. They can't wait until rebirth. Okay. It just, it doesn't seem right. You say, well, I won't take care of you right now, but at least I take care of your death. It's kind of hard to swallow. Okay, so we need to put out the fire. So the medicine master dharma would be appropriate for them. Okay.
keep in mind that the black is primarily for those who cannot help themselves. Okay, if we cultivate, you're accruing blessings already. Okay, you are accruing blessings when you recite the Buddha's name, when you cultivate. And you do transfer, like later on we do transfers, you're creating a lot of rebirth blessings for yourself. Yeah, those are the seeds. You're planting a lot of seeds. Okay, thành ra phải nhớ rằng khi mình tu là mình tạo những cái chủng tử để vãng sanh cho mình. Mình niệm Phật, mình tạo cái chủng tử cho mình. Okay, mình hồi hướng công đức, mình tu với ngày nay mình tu với cái khóa tịnh độ này, mình tạo chủng tử để vãng sanh cho mình. Okay, rồi ông nói á, rồi ông nhắc lại là chủng tử là một chuyện, khi mình chết á, chuyện khác nữa. Okay, thành ra cái lúc mà chết, bởi vì lúc chết mình có cái pháp 49 này. Okay, that's why we have 49 day dharma for that. But you are in control in that sense. Okay, if you believe in rebirth, then that's what you're doing right now. You're accruing blessings right now. Okay, yeah, question. Yeah. Mm-hmm. She says there's some beliefs that someone passes away and the children do well, and they should be reborn in Western Bliss Pureland. If the children are not doing well, then the disease is falling. So I said, no, it's not such a correlation. Okay. If you have, let's say, if you have relatives or your parents who are not cultivating, okay, one of the best things you can do for them is rebirth. Plant rebirth blessings for them. Okay? Because it's probably one of the best things you can do for your own parents. Okay. All right. Any other questions? Okay. So we go back to the sutra, and I think we end at 9, right? We need to keep up with the scheduling. The lecture ends at 9, right? 9 giờ là giảng xong. Okay, fine. Back to the sutra. Are we on slide 313? We're honored one. There may be those who receive and uphold the sutra, read and recite it, explain its meaning for others, write it out themselves or tell others to write it out. They may revere it by making offerings of various flowers, paste incense, powdered incense, stick incense, flower garlands, necklaces, banners, canopies, and music. They may make bags of 5-colored thread in which to keep the sutra. They may sweep clean a place and arrange a high altar on which to place the sutra. At that time, the 4 heavenly kings with the retinues and other innumerable hundreds of thousands of gods will come to that place to make offerings and protect it. Và Đức Thế Tôn ai thọ trì đọc tụng kinh này hoặc đem giảng thuyết cai thị cho người khác hoặc tự mình hay dạy người biên chép kinh, hết lòng cung kính tôn trọng, dùng những hương hoa, hương xoa, hương phấn, hương đốt, tràng hoa anh lạc, phướng lòng cùng âm nhạc hát múa mà cúng dường, hoặc dùng hàng ngũ sắc làm đẩy đựng kinh này, quét dọn một nơi sạch sẽ, thiết lập một cái tòa cao để kinh lên, thì lúc ấy có 4 vị thiên vương quyến thuộc và cùng vô lượng trăm ngàn thiên chúng khác đến đó mà cúng dường và thủ hộ. When we're talking about the sutra here, the prior section was making offerings to images
and the lectures. Now it's making offerings to the scriptures themselves. Phần trước là cái kinh này mình giảng về cách là cúng dường cho hình tượng với cho những người giảng kinh. Bây giờ cái phần này là phần giảng về cúng dường cho kinh điển. Okay. Questions, comments? Okay. Oh, by the way, before I forget, I wanted to ask you this. Ulaanbaatar, tôi quên muốn hỏi cái vị là những người mà tới dự cái Vu Lan Ulaanbaatar Festival. You guys who were here, what was your impression? There's Vietnamese. We do it in the morning, and there's a Vietnamese posse, and a lot of it is not translated. Buổi sáng thì tôi có cái pháp của tôi, xong thì sau đó là có mấy thầy mấy cô tới giảng, có dịch sơ thì hỏi là quý vị có ý kiến gì không? Yes? No question? No comments? The reason that we had to do the morning session, lý do mà buổi sáng là lúc 9 giờ tụi tôi bắt đầu làm đó, because we had to do it. Because we didn't, tại vì phải làm như vậy. Tại vì I noticed in the Vietnamese sutras, tại tôi để trong cái mấy kinh Việt Nam này, they left out a very important section of the sutra. Họ bỏ một cái phần quan trọng của cái kinh. Guess which section that is? Quý vị biết cái phần đó là phần gì không? Thần chú. Việt Nam không có chơi thần chú. Không có kinh nào mà dịch cái thần chú. So in Vietnamese version, there's no mantra at all. They left out the mantra completely. Sound familiar? Nghe có quen không? Like the Chinese, they translate from Sanskrit, the Shranma mantra, Sutra, from Sanskrit into Chinese, and they did not translate the mantra. Giống như thời trước mà họ dịch kinh mà từ tiếng Phạn và tiếng Tàu, mà mấy người ta thông minh, ta giỏi được, ta nói thôi chỉ dịch mấy kinh Thủ Lăng Nghiêm thôi, còn Chú Lăng Nghiêm không có dịch. Okay. Như vậy mất nửa rồi. Thành ra buổi sáng phải tụng cái phần. That's why we have to recite in the morning. Otherwise, our merit and virtues will not be complete. Little things like that makes a difference in cultivation. Tu hành đó, nó lệch cái tí xíu thôi. Năm này qua năm nọ, tới cúng Vu Lan là công đức cũng được làm rồi. Lý do tôi nói ngày hôm nay để cho biết rằng, cho Thu là nói rằng là phải tụng cái chú đó, Vu Lan tụng chú đó. So you go to Ulaanbaatar, you don't recite the mantra, your merit and virtue is not complete. So I took the opportunity here to record it in a lecture so that I hope in the future the Vietnamese will know that, so that they will recite the mantra, translate the mantra and recite it, because otherwise the Dharma is not complete. So we promote that Ulaanbaatar blessings, but we're not giving you guys the full blessings. Thành mình quảng cáo, mình nói là khuyến khích Phật tử tới tu để trồng phước Vu Lan, mình cho Phật tử hết cái phước Vu Lan. Dễ sợ không? Cái kinh khủng không? Dám mở chùa không? Có đó là ở Phật tử đó con. Nó đi đâu nữa? I say, if you open your temple, you have that kind of dharma, and so you owe to the people who come and make the offering. You owe that in lifetime after lifetime after lifetime. You have to repay that debt. Bởi vậy tu mới là nghèo, khổ bao giờ thấy chùa, không bao giờ thấy sung sướng, tại vì mình nợ quá nhiều đi, tu trật quá đi.
dễ sợ. Thành lúc mà tôi trẻ tôi không biết, tôi trẻ tôi không tham chùa tại vì không có pháp, không biết pháp, không biết đâu, không biết làm gì đâu mà mở chùa làm. Mở chùa ra là bày là chết là lãnh đủ. So that's why when I was younger, I have no interest in getting a temple because I didn't know what to do. I don't care. I didn't care to do stupid things and incur debts with all of you. Now I have to go run after you to repay you. Instead of you chasing after me. Okay. Khổ lắm. Tại vì bà lượng bà phá tôi đi, tôi cũng phá bà làm cái gì? Tại vì bà đòi bà đưa chùa tôi nói đưa chùa tôi phải tới gỡ bà chứ. So I said because Vero Hagarian got me into trouble because she that day it was not translated. She made the public announcement that she made offering a temple to me personally. Okay, that because I knew that the Vietnamese had some problems with the Dharma, and that's why I had to come that day and invite a lot of people, the Bodhisattvas and Ahas, to come over to help us celebrate Ulaanbaatar and help you plant your blessings. And cái bữa đó là biết là tại vì bữa đó thì mới thỉnh Bồ Tát với Phật tới để tới chùa để mà giúp quý vị tạo cái phước đó. So you know what she said? She said that she'd been the first time in Ulaanbaatar festivals where that day she felt like at peace and she felt like a special presence. She said herself, I didn't tip her off from that. Đó sư cô tự nói nha, tôi không phải tôi quá trước á, tôi nói là tôi thỉnh mấy ngày tới để mà giúp quý vị tạo phước rồi. And you know, John, that's why for a non-cultivator Catholic, non-cultivating Catholic, you almost enter samadhi for that reason. You have so much higher power than them. Cái ông này á, ông lớn này, ông người Công giáo, ông nói tu nhìn cái tướng thôi, cái thân nó chắc là không tu rồi đó. Mà ông nói ngày đó ông tới bao nhiêu ông tới rồi ông tìm chú, ông đi một chút, cái chú nó có một hàng chứ mấy. Ông niệm chú một cái biết gì xảy ra không? Ông suýt nhập vào sơ thiền. Lần đầu tiên cuộc đời ông tu. Một ngày thôi, chưa tới 1 tiếng đồng hồ nữa mà ông ngồi ông đi theo ông tụng. Mình tụng có how long do you recite the mantra? Like half an hour, 20 minutes? 20 minutes, right? Mình tụng với chú 20 phút thôi mà ông suýt vào nhập vào sơ thiền. Thấy cái lực mạnh dễ sợ ha. Xong rồi ông nghe nó ủa xong rồi Phật tử tụi bay xong ngồi dưới ông sướng. Okay, so and you know what we did different is also from different is what we meditated. We did silent recitation. You don't find that in other temples. Tại là bên phía mình mình cao lắm á, là mình tu mấy chùa khác á, hay chùa Phật á là không ngồi mặc niệm đâu. Mình ngồi mặc niệm, ngồi niệm võ. Chùa nhỏ chứ dữ lắm. Okay. Any other questions? Comments? Okay. We're on slide 316. Số 316. The five types of Dharma Master có 5 cái loại pháp sư khác nhau. There's one Dharma Master who received an uphold. Có một cái loại pháp sư là thọ cái trì. So it refers to mind karma and internal practice. Đó là tạo cái tâm nghiệp. Or the Dharma Master who reads it. Okay, con người thầy thì chuyên môn tụng, thầy tụng nữa mà. So you find a lot of these. You find a lot of these Dharma Masters who specialize in reciting sutras. For example, when for the dead, they would invite it over to recite the sutra for the deceased.
or for the sick, they also specialize in doing that. Simply come over and recite sutras and on their behalf. Có những thầy chuyên môn tới những người chết, ta làm lễ, ta tụng kinh cho người chết. Hoặc mấy người bệnh đó, cũng mời mấy thầy mấy cô tới tụng kinh giúp đỡ ta mất bệnh. Okay, and I have an anecdote regarding that from Master Xuyen Hoa. Tôi kể cái chuyện là ông Tuyên Hoa ông kể lại. Right. When he was in China, thời mà ông Tuyên Hoa ông còn bên tàu á, there's a family, rich family, hồi đó con một gia đình đã khá giả lắm. Có cái người có người bị bệnh. So the man of family was sick. So according to Chinese tradition, they invited a lot of Dharma masters to come over the house to recite sutras for the sick. Thành ra theo truyền thống họ bên tàu là họ thỉnh mấy thầy, 7 ông pháp sư về nhà, tới nhà tụng kinh để giúp hậu hướng cho những người bệnh. So they decided like for a week. 7 ông thầy này tới tụng cái tuần, không bớt gì hết. After a week, the sick man doesn't get any better. Okay, and the family got impatient. Cái gia đình mới bắt đầu sốt ruột. So one month, có một người pháp sư đó mới gọi cho họ. So they told the family, said, you know, there's a monk here that you should invite over to recite on your father's behalf. Ông mấy bọn nhỏ này có một ông thầy này mà nên thỉnh tới để mà tụng kinh, để mà giúp ông cha. Who is that? Oh, his name is Tu Luận. Ông tên là Độ Luân. Tu Luận is what? Tu Luận is the name of Master Xuyen Hoa before he became Master Xuyen Hoa. Độ Luân là tên của ngài Tiên Hóa trước khi mà ngài được ngài Hư Vân đặt là Tiên Hóa. I think Xuyen Hoa is Master Xuyên gave it to Master Xuyen Hoa, right? Tiên Hóa là cái biệt hiệu mà ngài Hư Vân cho ông Tiên Hóa. Chứ trước ông Tiên Hóa là Độ Luân. Anyway, I said his name is Du Luận. Tên ông Độ Luân. Khi ông tới thỉnh ông tới ông tụng kinh nha. So they desperate, so they invited Master Du Luận to come over. Họ mới lo quá, họ mới mời thỉnh thầy Độ Luân tới. Thầy Độ Luân tới tụng kinh. Okay, you know what he did? Tới đó biết ông làm gì không? He didn't recite anything. Không tụng gì hết á. Recite anything. Well, you know, reciting sutra is reciting sutra, but Master Xuyen Hoa, when he wants help, I mean, he has other needs. Ông muốn giúp thôi chứ không đâu cần phải tụng kinh đâu. You know, he took out his needs. Did you read this anyway? This is only Chinese. You read it. Có tiếng Tàu á, mới thấy còn mấy tiếng Anh, mấy tiếng Việt cũng có, chưa có này. No, he took out his recitation. Ông lấy cái sâu chuỗi ông á. Okay, ông quàng lên cái người bệnh. Yeah, he put it on the sick man. Okay, and you know what happened? Cái con quỷ mà nó tạo cái bệnh đó, nó quỳ xuống, nó nói thôi ở đây tha cho tôi. So the ghost who created the sickness ghost, got down on its knees and begged Master Xuyen Hoa to let go of him, to spare him. Master Xuyen Hoa said, "You're going to behave now?" Cái ông Tiên Hoa biết nói gì? Nó nói là bây giờ đừng có làm cà nữa nghe chưa? Nó nói yes, no problem. Cái này cái ông quỷ đó, con quỷ ma đó, ông ma bình đó, nó mới nói thầy đừng có lo, con phá ông này nữa đâu. So he said, yeah, and then the sickness goes.
Ask Master Sutra, ask to take refuge with Master Sutra. Thì con quỷ, con quỷ ma đó mới năn nỉ ông Tiến Hóa nó là cho nó xin quy với ông Tiến Hóa. Ông Tiến Hóa nói có gì giỡn thôi, mấy ông đạo cao đức trọng có quy người ta lợi hơn. So he said, you know, these 7 high level sanghams, you should take refuge with them. You know what the sickness ghost said? Biết con ma bệnh nó nói gì không? Yeah, they should take refuge with me. Nó trả lời nói là mấy ông đó hả? Tới quy với tôi tư cách mà làm thầy tôi nổi. That's reading down masters. Okay, number 3, recite. Okay, tụng kinh. Okay, hồi nãy đã đọc cái này tụng. Number 4, explain. Thứ 4 là giảng kinh. Number 5, to write. Thứ 5 là biên. The reason being that when you write sutras, back then there's no printing press. Thời xưa không có in kinh, tại là cái lúc phải biên, phải sao chép kinh. Cái sao chép kinh là giống như thời buổi này mình in vậy đó. So writing sutras back then is equivalent of printing sutras nowadays, which generates a lot of blessings. Okay, tại cái chuyện mà in kinh với chép kinh đó là tạo rất nhiều phước đức. 317, 317. The sutra mentions the 10 kinds of offerings you can make to the sutras. Kinh nói cho thấy là có cúng, có 10 cái loại cúng dường cho kinh điển được. So do not think you only offer these things only to people or the statues. You can also make offerings of these to the sutras as well. Thành ra lúc mình làm cúng dường cho kinh đó, mình có thể cúng dường 10 cái loại khác nhau này. Như trong kinh nói đó, cúng dường hoa, cúng dường hương, cúng dường cái đồ đẹp để treo cổ, cúng dường đủ loại hết, cúng dường cái tràng, cúng dường mấy cái nhạc, cúng dường cái cung kính, lạy kinh. So for example, you see the last one, number 10, the respect, is you can bow to the sutra. Why? There's a Dharma door behind that. Master Hẳn Sure used to do that. Như thầy thật trước đó thầy thật là chuyên thầy lạy cái kinh Hoa Nghiêm. He used to bow to the flower adornment sutra, character by character. Okay. So that's a form of offering. Okay. Questions? 318, 318. The reason for these offerings go over some details. These offerings, nói rõ hơn tí. When you offer flowers, okay, you offer the practice cause of flowers so that you can manifest and obtain the body wonderful fruition. Mình cúng hoa để làm gì? Mình trồng cái nhân để mình đạt body. Okay, so when you offer flowers, you plant the seeds for fruition of Buddhahood. Number 2, all paramitas incense to obtain the Dharma body of fire outflows. Cúng hương á, thì cái hương là nó biểu tượng cho những cái ba la mật để mình sau này mình đắc được cái pháp thân mà vô lộ. Okay. Be careful, you know, these 10 offerings have their own consequences. Number 3, rubbing incense, that's about precepts, and so that you are able to obtain the Buddha's Vinaya and ceremonies. Okay. Mình cúng cái loại, hồi xưa bên Ấn Độ có cái loại hương mà thoa lên người đó. Okay. See, often you hear about making incense. It's like you plant the seeds to accomplish the Buddha's Vinaya. No, all kinds of incense. Only the rubbing incense. That's when you plant the seeds. Okay. Thành ra thường có thể cái gì đọc có chỗ kinh nói là cái hương là mình tạo cái nhân để mà thành tựu cái pháp lực của Phật á. Thì ra cái loại hương mà hoa mới được.
được cái nhân đó, chứ còn hương khác không phải. Okay, so be careful. You have to be rubbing incense to plant the seeds. Number 4, hundreds and thousands of samadhi powder incense, like right here. Okay, chẳng hạn như cái hương phấn đó, mà khi mình tán cái hương mình đốt á, okay, là cái đó là mình trồng cái nhân để đắc thiền định. So when you offer the powder incense, okay, you plant the seeds to obtain samadhi. Okay. Number 5, the stick incense. Cái cây hương đó. They plant the seed for you to obtain the Buddha's unobstructed wisdom. This is why the stick incense is still by far the most popular form of incense offering. Right? Thành ra quý vị biết á, là tại vì cái hương mà hương nhang đó, hương cây đó là vẫn người ta cúng dường nhiều nhất, là tại vì cái đó là cái trồng cái nhân để mà mình đạt được cái trí huệ của Phật, tuệ giác của Phật. Okay. 319. Number 6, 319 số 6. The flower garlands, cái nhà tràng hoa, is to obtain the Buddha's superior marks. Mình cúng tràng hoa, thì mình tạo cái nhân để mình đạt được cái tốt tướng của Phật. In other words, you be good looking before you become a Buddha as well. Không phải với thành Phật mới là thành Phật không, mà trước khi mình thành Phật đó, mình cũng đẹp trai đẹp gái lắm. Okay. Number 7, precept samadhi and wisdom dharani necklaces, hoặc là mình cúng cho mấy cái sâu chuỗi. Okay, mấy cái chuỗi đeo ngọc, chẳng hạn như cúng của bằng san hô, là ngọc thạch này nọ. Okay, that's to obtain the Buddha's perfection, awesome virtues and adornments. Okay, là mình trồng cái nhân để cho mình đạt được cái Phật, Đức Thế Tôn. Đức Thế Tôn có những cái oai đức và những cái trang nghiêm đó. Okay, number 8, số 8. The 6 penetration wonderful banners. Khi mình trồng, mình cúng mấy cái, you don't see that in Vietnamese temples anymore. Và mấy chùa Việt Nam không cúng cái loại này nha. I only see this in Chinese temple only. Bây giờ tôi chỉ thấy vào chùa Tàu mới thấy cái này thôi, còn chùa Việt Nam không cúng cái này nữa. Chứ nếu mà cúng mấy cái phướng, banners is like rectangular. Okay. Or triangular? Hanging down? Yeah. Those are banners. Okay. Như tới phần Phật chùa Phật thấy có hoặc là treo cái tấm mà nó rớt trên trần xuống dưới, nó gọi là cái loại này đó. Okay. Là cái đó là mình được thần thông đó. So you offer these banners and you obtain the spiritual penetration. You see, Bruce, you want spiritual powers? You see, you're going it the wrong way. Tell Ryan that. Ryan loves spiritual powers. Yeah. Là biểu thằng con hôm nay em tới cúng mấy cái banner để nó thằng nhỏ thích thần thông. Okay. Number 9, the 4 Dharma attraction plays and demonstrations. Okay. Chi duệ, cúng mấy cái ca múa với là nhạc, là cái đó là trồng cái nhân để mình được tứ nhiếp pháp, mình thành tựu tứ nhiếp pháp. Okay, không phải Phật pháp là khắc khổ nữa nha. Don't think that Mahayana is only ascetic practices. You also have music and then musical instruments and chanting as well. Okay, that's part of the Mahayana as well. Yeah? First time I came here, a little recap. Mahayana doesn't do music. We're not supposed to do music. To offer to the Buddhists. Yeah, you listen to Buddhist music, it's okay. When you listen to like text music, it's not okay. You're wasting your money. Yeah.
He's not here, right? So he's safe. Yeah. Sympathy, right? Yeah. Personally, sometimes I have to do so-called research, so I listen to Beatles and this kind of thing for the sake of research. No, seriously speaking, it's not meant to be prohibition. It's a form of dharma that points out your attachments. Ông nói tôi nói là lần đầu tiên tới thầy nói là bên Phật giáo đại thừa quý vị là không có nghe nhạc, nghe ca hát, nghe nhạc. Tôi nói cái nhạc phải cúng Phật chứ đâu sao đâu. Nếu mà nghe cái ông coi ông mà da trắng mà ông hát ông ca sĩ đó, ông nói nghe nhạc ổng đó mà đừng có nghe nhạc ổng. Nghe nhạc ổng là không có tốt. Tại ông nói là ông làm cái CD, ông bán mà được tiền, ông cúng tu cái chùa. Ông đợi mày chắc chết rồi. Anyway, so thành tôi mới giảng cho ông biết là ông giảng ông nói chứ buồn chứ mình phải nghe nhạc Phật giáo mới được hả? Nó không có đâu. Cái này chỉ là nó cho mình thấy là cái chấp trước của mình. Okay. Phần lớn mình ai cũng nghe nhạc và ca chụp nhạc. So most of us who listen to music, okay, it's very hard for us not to be attached to good music. Okay, so that's the nature of that's our nature, the nature of our attachment. So it only points out to that. You listen. The Buddha doesn't say you can't listen to music. He says if you listen to music, this is what's going to happen to you. It's your choice. That's Mahayana. Yeah, if you can listen, you're not attached, then it's okay. Còn nói cách khác, nếu mình nghe nhạc mà tâm mình không bí động, nếu mình không bị chấp trước, thì mình nghe nhạc đâu có sao đâu. Như đều nói cho nó ngon vậy thôi chứ có đâu có dễ vậy em. Okay. Number 10, Dharma medicine. This is the ultimate. The three vehicles of Dharma medicine. Cái này là cái tột đỉnh nhất, là cái pháp dược. To obtain the Buddha 8,004 eloquences. Khi mình ban pháp cho người ta thì mình tạo cái nhân duyên, mình giảng pháp cho người ta. Dạng như hồi nãy kể cái chuyện mà bà mẹ chết lên chết xuống đó. Cái đó đang giảng pháp đó nghe. Giảng pháp. Cái gì mà người con không nên làm. So I said, for example, when she told us about the story of her mother who died for 7 days and came back. So she was speaking Dharma. What Dharma is that? The Dharma of what not to do as a son or daughter. It's the flip side of Dharma as well, you know. It's not always positive. So when you speak Dharma, okay, you're actually providing healing, folks. Khi mà giảng pháp là mình đang giúp người ta, giúp đỡ người ta lớn lắm. This brings you back to full circle. I have told you to go take a peek at this group. Yeah, they still there? Còn không? Okay, then we will talk about it. Mình không nói. Hurry up. Anyway, you have. I mentioned I will write something about healing on our website for October. Okay. 3 levels of healing. Tôi giảng tôi biết ba cách chữa bệnh. Okay, ba trình độ chữa bệnh. Okay. Questions? Thắc mắc gì không? Oh, this is an easy-going lecture. 320. Well, honored one, it should be known that if in the places where this precious sutra circulates, people can receive and uphold it, then due to the merit and virtue of the past vows of that honored one, that is Master Madhurya like Tathagata. Because they have heard this name, none of these people will meet with untimely death.
In addition, none of them will be robbed of his vital energy by evil ghosts and spirits. Those people whose vital energies have already been robbed will have the health restored and will be happy and at peace in body and mind. Và Đức Thế Tônในkinh này bảo lưu hành đến chỗ nào có người thọ trì và nghe được danh hiệu của Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai thì nhờ công đức bổn nguyện của Ngài mà chỗ ấy không bị nạn hoạn tử, cũng không bị những ác quỷ, ác thần đoạt lấy tinh khí, và dẫu có đã bị đoạt cũng được hoàn lại, thân tâm an lạc. What do you think? Nghe cái phần kinh này quý vị nghĩ sao? Does it bring to mind some people you know, like a Thomas Meyer? Thằng như năm này có cái ông tới tôi học mấy lúc đầu năm cái tới, he's possessed, he's like a manic depression, he has a bipolar. He disappeared. He learned about the 8 samadhis. That's what he wanted because he couldn't find it anywhere else. Ông tới đó ông học tôi, ông này ông đang học Master PhD ở trường UC Irvine. He's going for his PhD Master's program at UC Irvine, and he hung around to learn about the 8 samadhis. Because at the beginning of the year we explained about the 8 samadhis in the Earth Sutra. Đầu năm mới giảng trên Địa Tạng, thầy giảng về cái thức bát định, thành ông tới ông nghe, thành ông kiếm. He could not find it anywhere else, the information anywhere else in the sutras. Okay, so he hung around. After he got his fill, he disappeared. Sau khi ông nghe được rồi, cái ông bỏ cuộc, ông về lại cái chùa ông á. So he went back to his temple, and then one day he came to me. Trong lần ông tới hòa tôi, I've been going very hard. Nói trước giờ con tới trong chùa vừa sư phụ con ở đó cả tuần 2-3 tuần tu. Thầy con tiến bộ không? You know, it baffles me that he goes to the other temple to go today and they come back and ask me about it. You know, the cleaning is not, the thinking is not clean. Thế nào? Nó tới chùa sư phụ ông tu, xong nó tới hỏi mình về chuyện tu hành ông á. Cái suy nghĩ nó hơi lạ. So I said, you know, you make no progress whatsoever. Since you asked. Anyway, so he disappeared, and then he sent me email like a month ago, maybe last month. Cái ông tháng vừa rồi ông gửi tôi email, ông nói he said that, oh, I'm sorry I disappeared on you, and I'm transferring to that thing to somewhere else, to San Mateo, or I'm getting my master's and I'm transferring to San Mateo. I will stop by one of these days to say hello and so on. Thì ông nói ông ra cái bằng Master, ông sẽ đổi lên San Mateo ở trên Bắc Cali để ông làm việc gì đó. Ông cảm ơn ngài. Yeah. So I told him flat out. I said, you possess, you know, you have you have some yin things that possess you. You better be serious about this because you know, unless you take care of it, you won't have a good life. Tôi nói thẳng với ông, nói là ông bị cái bệnh bipolar gì không? Cái bệnh bipolar nhiều người, a lot of people are afflicted with this bipolar thing, right? Like celebrities, a lot of them. Mấy người tài tử nổi tiếng cũng bị cái bệnh này nhiều lắm. Bệnh này bệnh ma, bị ma nhập. Okay? So, but you know, the funny thing is the sutra here documents the fact that you make the offerings to the sutra, bring sutra back to your home, make offerings to it, you won't have that problem. That's how you fix this problem. You see that? You see, I waited patiently. I couldn't tell him that. You see, Flavia? If I told him that in February, he said, you're crazy. I told him back then, I said, you should go to the Master Sutra lecture because it's going to help you. That's all I could say. And
Thành ra lúc đầu năm tôi nói với ông này á, tôi nói ông này á là ông phải tới nghe cái Kinh Duoc Si này, tại cái Kinh Duoc Si này sẽ giúp ông cho ông cách tìm cách để mà trị cái bệnh của ông. Okay. Nếu ông nghe tới bệnh ngày hôm nay á là ông biết cách trị bệnh ông rồi. Đem cái kinh về trong nhà cúng dường như kinh là sẽ hết bệnh. How about that? You think it's that easy to hear the solution to your problems? I tried to prep him. Wouldn't bite. So what does it tell you? Obstructions. Do not take it lightly. I was willing to help. Okay? I hinted at numerous times. Go and look into the Master Sutra because it can help you. It will help you with your problem. Wouldn't buy it. Yeah. Which is? I think Shu is about samadhi power. As solid as Shu. Shuto. Stone is samadhi power. Yes, that their tradition, that the Tibetan Japanese tradition, like yeah. Between us girls, I don't think much of Japanese Buddhism. There goes all my Japanese donors, but I don't care. So that's the wisdom they have, is they associate rocks and stones with samadhi power, that kind of thing. Strange. Okay. Receiving the whole thọ trì với cái 4 cái cúng dường lúc trước mà mới nói đó. Need to have faith, understand its meanings. Phải có cái lòng tín tâm và hiểu cái ý nghĩa. That's what Thomas is lacking. No faith. Không đủ lòng tin với cái ông tôi mới nói đó, là bị bệnh bipolar đó. Không đủ lòng tin. Mình sẽ ăn mình giúp người ta, mà không đủ tin. I taught him about samadhi power. He came to me with 0 samadhi. I said, you reach second dhyana. Okay? I taught you how to recite the Buddha's name. He got into second dhyana very quickly. Not enough faith. He's been with his shifu for the last 10, 20 years. What does he get? Nothing. Okay? I couldn't say that to him. These Japanese monks. I won't translate that into Vietnamese. Okay. Why is faith important? Tại sao lòng tin nó quan trọng? Tại là tín dưới đi cái bàn tay vậy đó. There's an analogy. Faith is like your own hands. Without your hands, you cannot accept the jewels that are given to you. Tại nếu mà có lòng tin thì giống như không có cái tay, không có tay không nhận được cái cổ báu để cho bàn cho mình. Okay. This is not like, folks, my message to you is not like they are not willing to give you. It's just your faith is inadequate, therefore you cannot accept it. It's not like the Buddhas and Bodhisattvas are not willing to give you. You can't accept it. You won't accept it. Tại vì cái việc nhớ rằng không phải là Phật Bồ Tát hẹp hòi nghe, ích kỷ nghe, cao kiết nghe, không muốn cho mình nghe, muốn cho mình không đủ lòng tâm để mình nhận. Okay. Này của quý đó, cái tài bảo đó. Questions, comments. Untimely death. Making offerings to the sutras itself can help you avoid untimely death. Cúng dường cho kinh điển thì giúp cho mình thoát cái hoành tử, là chết bất đắc kỳ tử. Như sinful sin.
like a lack of hygiene, chẳng như thiếu vệ sinh, chết mất các thị tượng, right? Happening in developing countries.